Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ với các bạn chiếc xe mới JZRC Q65 mình mới đặt về. Cái xe này nó có tỷ lệ là 1/10. Đó, hộp rất là to. Giờ mình mở hộp luôn nhé. Bên trong hộp có gì này? Đây là hộp của chúng ta, trong hết rồi các bạn. Chỉ có đây thôi. Quá to đúng không các bạn? Lấy xe ra trước. Đây là chiếc xe Jeep. Đây điều khiển này. Đây trong đây thì có lốp lô vít này, sạc này. Sạc này là nó có 4.8V. Sách hướng dẫn sử dụng này. Đó. Cái này thì không cần thiết đúng không? Người ta không cần đọc vẫn dùng được. Đây là thêm cái bạt để trăng vào xe này. Rồi, mình bỏ những cái này ra nhé. Chính của chúng ta. Đây là cái lốp xe tặng kèm các bạn. Không biết cái này tặng kèm để cho ở đâu, chắc cho vào đằng sau kìa. Lắp thì không lắp được rồi, nó chỉ có một cái thôi. Đó, cái bánh xe tặng kèm rất là đẹp các bạn, cao su rất là mềm. Đây, chắc nó sẽ thay thế ở chỗ này, đúng vừa luôn. Rồi, cái này thì cũng bỏ lại. Đây là cũng bỏ lại thì tôi không dùng với cái lốp này. Rồi, bây giờ xe nào này, cái tay điều khiển này. Tay điều khiển khá nhiều nút. Này, lát nữa lúc thử mình sẽ thử với cái tính năng này sau nhé các bạn. Rồi, đây là cái bạt này. Cái bạt để chen đây. Mình lắp thử thế này. Đây cái kính chắn gió kéo lên được thì mình lắp cái bạt này vào này. Đó, cái bạt để chắn vào đây. Như thế này. Còn cái thanh này thì nó sẽ nằm ở đây. Thanh chắn ngang này. Thanh nằm dọc ở dưới đây này. Đó. Đây thanh chắn ngang thì mình sẽ dính nó vào đây. Ở trong đây nó có các cái chỗ để mình dính vào các bạn. Đó. Đó, là dưới ở phần đuôi xe nó có một cái chốt này để mình gài nốt cái này vào. Đây, mình gài cho các bạn xem. Đó, rất là nhanh, nhanh gọn. Đó, xong. Bỏ này ra nhìn bạn thấy không, rất là đẹp. Đó, hoàn thiện cực kỳ đẹp luôn. Trong đây là có pin này, mình gắn vào rồi. Đó, có pin thì các bạn có thể. Đó, nó có một cái tấm dính này này thì là các bạn sẽ dính vào đây nó chắc chắn hơn. Cái con xe lần trước ở cái clip trước ấy, thì mình tháo rồi thì cái này nó không có phần dính ở đây nên là quả pin nó không được chắc lắm. Và cái lắp này nó cũng mở ra dễ hơn này. JZRC hoàn thiện này rất là đẹp. Đây là cái phần dưới thân xe, nói chung là phần nhựa này hoàn thiện cực kỳ đẹp, không có va rem các bạn. Cắt rất là mịn. Điều chỉnh ấy này, công tắc bật này. Rồi giờ mình bật thử cho các bạn xem nhé. Mình lắp pin vào rồi, lắp pin rồi mình bật thử cho các bạn xem.
Đó, rồi giờ bật thử nào. Bật lên này. Đó, khi bật lên thì nó nhấp nháy để nó nhận tín hiệu từ cái điều khiển nữa các bạn. Đằng sau cũng có đèn luôn. Đèn này rất là đẹp, cái đèn này hãng làm cực đẹp, cũng tắt bớt cái điện này nhìn nó rõ. Các bạn thấy không? Cái đèn này hoàn thiện rất là đẹp, chứ không phải đơn giản này thay cái bóng nét để của đâu. Bóng nét này trông khá là xịn. Rồi, bây giờ đến phần chính, quan trọng nhất là test nó đi. Bật lên này. Đó, bây giờ bật điều khiển lên nhá. Đó, các bạn thấy không? Xe nhận điều khiển rất là nhanh. Mình bật phát này, mình bật lại bạn xem xe nhận điều khiển cực nhanh, nhấp nháy này, bật phát lên này. Đó, xong. Rất là nhanh. Bây giờ mình sẽ test thử sơ qua các bạn. Đây, điều khiển này. Đó, kéo cần vào là để tiến này, đẩy cần ra là lùi này, đẩy cần ra là lùi này. Cái này trái phải quay đây các bạn. Đó, ở trên bây giờ mình nói thêm đây cái nút trên cái điều khiển nhá. Đây là cái nút tăng giảm tốc độ các bạn. Đó, mình kéo này. Thực ra thì thay đổi này không có tăng giảm nhiều lắm đâu các bạn, khó nhận ra lắm. Đó, như này chậm này, như này nhanh lên này. Đó, khá là hay. Còn cái này là điều chỉnh trái phải các bạn, cái nút này nhỏ nhỏ này, chim điều khiển nhấn các bạn xem cái hình dung đó, căn xe nó về trái phải. Đó, đó. Rồi cái xe các bạn chạy ở trên một đường thẳng thì mình sẽ điều chỉnh những cái này để cho xe khi mình bấm nút chạy sẽ chạy thẳng. Còn cái đây là chế độ chạy tự động các bạn. Đây này, ấn này. Đó, mình không cần mình điều khiển nó xe vẫn chạy, nhưng mình chỉ cần lái trái lái phải thôi. Còn đấy là một tiến, đấy là lùi, còn đây là tiến các bạn. Cho xe chạy tiến ở bên đây. Đó, đây là mình chỉ việc xoay này để xe nó chạy hay là nó khỏe hơn, đỡ phải bấm cái ga này. Để muốn tắt chế độ này thì các bạn chỉ việc tắt nguồn đi, bật lại là hết. Tắt nguồn đi, bật lại là nó sẽ thoát nó khỏi cái chế độ đó. Cái điều khiển thì cái phần cái nhung này nó làm khá đẹp, cầm rất là êm tay các bạn. Cái nhung này cầm rất là đẹp, nào cầm êm tay, cái tay điều khiển cũng rất là vừa tay. Đó, tay điều khiển cực kỳ vừa tay luôn. Hoàn thiện thì nó cũng ở cái mức khá các bạn, với cái mức giá khoảng tầm 600.000 thì nó hoàn thiện. Đây là mức khá chơi được. Đây là cái chỗ lắp pin của nó các bạn. Được, cái này thì chạy 2 viên pin tiểu. Cái lắp pin thì các bạn để ý nhé, nó sẽ có hai cái cục đều cực âm này, đây là dương này. Các bạn nắp thì các bạn nhớ nắp đúng chiều nhé. Đó, âm dương ấy, các bạn nhớ nắp đúng chiều pin là được. Thì khi các bạn sử dụng, khi các bạn để vào này này, để này, trong là dương này. Đó, trong là dương thì sẽ để cái dương ở trên này, âm bên dưới. Đó, âm dương như thế này. Rồi là mình gắn vào thôi. Mắt này thì cũng rất là dễ, có cái lẫy đây này. Đó, thế xong. Đó, cái phần động cơ ấy thì mình nhìn sơ qua nó rất giống cái, và cái hình dáng ấy thì nó rất giống cái này, rất giống cái xe WPL bữa trước mà mình đã mổ xẻ chi tiết cho các bạn xem rồi đấy. Mình là xe là mình rất tháo ra để rất thích tháo ra xem bên trong nó cấu tạo như thế nào. Các bạn nhìn này. Đó, xe WPL với lại cái xe GC thì cái phần nội thất của nó, phần bộ máy nó cực kỳ giống nhau. Cái phần này máy này bạn nhìn nó hình dáng rất là giống nhau. Thì cái phần máy này lát nữa mình sẽ không tháo nữa. Cái phần điều khiển đây mình không tháo nữa, mà lát nữa mình sẽ tháo thử cái phần servo này ra để xem nó như nào. Vì là như bạn nghe thấy này, cái phần servo của con này thì nó kêu khác các bạn. Khả năng nó sẽ không dùng motor như này đâu, mà nó dùng servo thật đấy. Con này dùng motor xong là người ta làm lại một xíu thì sẽ không ngon. Con này servo khả năng sẽ ngon hơn. Thì lát mình sẽ tháo phần đầu ra để cho các bạn xem. Phần đuôi này nhìn này là nó giống hệt nhau rồi. Và cái xe này thì các bạn để ý, cái xe này nó sẽ không có vi sai đâu các bạn. Cái xe này nó rẻ tiền nên nó không có vi sai. Các bạn thấy không? Giữ thì sẽ không chạy nữa vì xe không có vi sai. Rồi bây giờ mình sẽ thử một cái xe có vi sai cho các bạn xem nha.
Đây là con QVC Q35, Q35, Q36 thì nó lâu lâu rồi mình không nhớ, để bữa nào mình sẽ đánh giá chi tiết này cho bạn xem nhé. Này đây này, cái vi size nó sẽ như thế này các bạn. Đó, các bạn thấy mình giữ một bánh này thì các bánh còn lại nó vẫn chạy. Đó là trong cái trường hợp giả sử các bạn leo dốc hoặc gì đó, một cái bánh bị kênh như thế này này thì là hai bánh còn lại nó vẫn chạy, thì xe của bạn sẽ vẫn đi qua cái địa hình đó, tránh bị treo bánh. Còn trường hợp này một bánh bị treo nó sẽ không chạy được nữa. Vi size đó, giữ bánh thì nó vẫn chạy. Đó, lệch một bên thì bên kia nó vẫn chạy. Đó, cái hay ở cái vi size này chỗ đó. Thôi bây giờ mình tạm bỏ này ra để quay lại cái nhân vật chính của chúng ta nhé. Đây, bây giờ là mình sẽ tháo cái phần đầu ra để mình xem, so sánh các bạn xem là nó có giống cái con WPL bữa trước không nha. Rồi đấy, xe nào qua tay mình là đầu tiên là mình cũng phải tháo ra xem cái cấu tạo như thế nào, xem nó có ngon thật không. Chết rồi, cái top vít của mình nó đâu rồi, các bạn chờ xíu nha. Rồi đây rồi, thấy cái top vít đây rồi, giờ mình phải tháo pin ra trước. Đó, hãng cải tiến cái phần này rất là tiện, dán rất là đẹp, có những cải tiến nhỏ và rõ. Những cải tiến này nó hơn hẳn cái con WPL bữa trước. Màu xanh này thì cũng khá là đẹp. Ồ, tháo này là phải tháo cả tất tần tật, tháo hết. Xem đây còn cái ốc nào không, phải tháo hết ở đây nó mới ra các bạn. Đây, hai con ốc nữa ở đây. Đó. Cái này yêu khoa học, cái này xem nào ra chưa, còn một con ốc nữa. Gần ra rồi. Đây một con nữa, yểu ốc phết. Đó. Rồi rồi đây rồi, nhìn thấy rồi. Cái này là servo thật nha các bạn, nhìn thấy 3 giây này, mấy giây này, 3-4 giây này là biết nó là servo thật rồi. Nó không dùng motor như con trước. Đấy là cái cải tiến cực kỳ đáng giá. Cái con WPL thì nó dùng một motor này nó sẽ chậm hơn, nó không nhạy như là cái servo này, và điều khiển nó sẽ không sướng như cái con C đấy. Con này là dùng servo luôn các bạn. Để mình cho nó thấp các bạn nhìn nó rõ nha. Đó, cái servo các bạn, servo hịn luôn rồi. Đó, còn cái phần này thì không khác gì cái lần trước cả, nhưng mà tất cả các chi tiết nó đều cải tiến chút. Bạn thấy ở đây nó còn đổ keo này, cái con WPL trước thì nó không được đổ keo nên cái motor chạy có thể một thời gian nó lỏng ra ấy. Còn cái này thì là nó bít chặt vào đây luôn rồi, nó không lỏng ra thì là nó sẽ không bị trượt. Cái mạch điều khiển này thì trông cũng đẹp hơn này. Đó, trông nó cũng vẻ xịn sò hơn, chi tiết hơn. Nên con này là rất là đáng giá nhé, có một tụ kìa để nó điều khiển nó mịn hơn. Ở đây là còn 5 cái chân nữa, 5 cái chân nữa thì khả năng là vẫn lắp thêm được motor ấy các bạn, vẫn nâng cấp được. Đây. Mình tháo bớt này ra. Đây đổ keo hết nên là mình chỗ này nó đổ keo hết nên là mình không rút ra được, nên là mình không tháo được, nên các bạn chỉ khó nhìn nó hơi vướng một chút vậy. Đó. K này, V cộng V trừ này, xem đây có gì không. K, V cộng V trừ không còn các bạn. Nhưng cái này lúc nào mình sẽ nghiên cứu xem là cái này nó dùng để làm về việc gì, mình sẽ độ chế thêm.
rõ ràng là vẫn còn nhiều cái hay ho có thể áp dụng đến cái xe này. Hãng vẫn đang làm chờ, có thể sẽ là một bản nâng cấp của con này, nó sẽ sử dụng hết những chức năng ở đây. Dây điện cũng khá là chuẩn. Nó rất là gọn gàng các bạn, rất là đẹp. Nói chung ở cái mức giá 600.000 thì con này rất là đáng giá. Đáng giá hơn đấy con WPL bữa trước, nhìn mạch nó xịn hơn. Này, cái anten bắt sóng của nó. Rồi đây là cái quả pin theo xe các bạn ạ, JVRC, dung lượng của nó là 500 mAh. Pin này cũng được làm chắc chắn, gọn gàng, đẹp. Rồi giờ chúng ta, các bạn sẽ nhìn chi tiết cái xe một chút nhé. Đó, các bạn thấy không, hoàn thiện rất là đẹp, từng đường nét một cực kỳ. Và cái lốp xe các bạn, lốp xe này cao su rất là đẹp. Đó, độ đàn hồi rất là tốt, mà nó cứng, nó không bị mềm quá nên là chạy nó sẽ tốt hơn, chạy ngoài đường neo đồi leo dốc là tốt hơn. Chứ cái lốp xe mà mềm quá là không ổn tí nào cả. Đó, cái lốp sau này, 5 lốp này giống nhau. Đó, các bạn thấy không? Từng cái chi tiết làm rất là sắc sảo và đẹp. Cái nhựa nó cắt, nó dễ cắt đẹp, nó rất là ít gừa. Cái này xoay được, xoay này thì cũng bằng khối nhựa, không để ý. Bình xăng này. Đó, đèn. Đó, nói chung ở cái mức giá này thì JVRC V65 này rất là đáng tiền. Nắp capo này mở nó cũng dễ dàng các bạn. Đó, rất là nhẹ. Rất là đáng tiền. Ok nhé, cái bài đánh giá với lại mở hộp đấy là hôm nay mình xin dừng lại ở đây. Cảm ơn các bạn đã xem clip. Nếu mà các bạn thích thì đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bữa sau mình sẽ gửi đến các bạn bài đánh giá chi tiết cái con xe JVRC Q35 hay Q36 gì đó, lâu lâu quên mất tên này, con nhỏ nhỏ mà có visa kìa, lấy chạy cực thích luôn. Rồi cảm ơn các bạn nhé, hẹn các bạn ở các clip tiếp theo. Chào các bạn.